Tâm ỷ lại là trạng thái dựa dẫm, trông chờ vào yếu tố bên ngoài. Có thể là dựa dẫm, trông chờ vào người khác, vào hoàn cảnh, hoặc thậm chí là sư phụ và pháp một cách thụ động để đạt được kết quả, thay vì tự mình dụng tâm, dụng sức, hướng nội mà tu. Nguyên lý căn bản trong tu luyện là gì? Tâm tính cao bao nhiêu, công cao bấy nhiêu. Nghĩa là ta đề cao chỉ có được khi chính bản thân người tu tự trải nghiệm, tự ngộ, tự vượt qua khảo nghiệm. Không ai có thể tu thay cho ai. Vì vậy, tâm ỷ lại về bản chất là một dạng trốn tránh trách nhiệm tự tu. Muốn có y quả, mà không muốn tự mình gieo nhân. Muốn đề cao mà né tránh phải chịu khổ, phải tự mình đối diện với chấp trước của chính mình. Tâm ỷ lại xuất phát từ vài gốc rễ chính như sau. Thứ nhất là nó xuất phát từ tâm sợ khổ, tâm an vật, bản năng muốn tiện lợi, nhàn hạ, mà né tránh nỗ lực và khó khăn. Thứ hai là từ tâm tự tư, đặt cái tôi, sự thoải mái của bản thân lên trước, không muốn gánh vác trách nhiệm của chính mình trong hành trình tu luyện của mình. Nó cũng có thể xuất phát từ điều thứ ba, đó là thói quen hình thành từ xã hội người thường. Quen được người khác như cha mẹ, tập thể, hệ thống lo liệu thay cho mình, nên khi bước vào tu luyện vẫn mang tâm lý đó theo mình. Điều thứ tư, nó có thể xuất phát từ nhận thức lệch về Pháp, hiểu sai rằng tu luyện là được cứu độ, để được ban cho một cách thụ động, quên rằng bản thân chữ y tu luyện y gồm cả tu, tự sửa mình, lẫn luyện, tự mình thực hành. Và điều thứ năm, không kém phần quan trọng, đó là thiếu chính tín, chính niệm, không thực sự tin vào khả năng tự đề cao của mình dưới sự dẫn dắt của Pháp, nên tìm chỗ dựa bên ngoài cho yên tâm. Vì đây là một đặc tính chung của nhân tâm. Nên người tu luyện và người không tu luyện đều có tâm ỷ lại, vì nó bắt nguồn từ bản năng tự bảo vệ, né khổ, tìm an toàn, không phân biệt ai có tín ngưỡng hay không. Với người không tu luyện thì nó biểu hiện ở đời sống thường nhật như dựa vào gia đình, tập thể. Dựa vào may rủi, không dám tự chịu trách nhiệm, thiếu chí tiến thủ. Với người tu luyện thì nó biểu hiện tinh vi hơn nhiều, vì nó có thể núp dưới vỏ bọc tín sư tín pháp. Ví dụ chờ sư phụ ra tay giải quyết ma nạn thay vì tự mình hướng nội. Hoặc bản thân người tu luyện ỷ lại vào đồng tu làm thay phần việc tu luyện của mình. Vì vậy tâm ỷ lại ở người tu luyện nguy hiểm hơn rất nhiều, vì nó khó nhận ra, dễ ngụy trang thành tin tưởng, trong khi thực chất là né tránh tự tu của chính mình. Nói cách khác, giữa người tu luyện và người không tu đều có bản chất tâm ỷ lại. Sợ khổ, né trách nhiệm là như nhau ở cả hai, chỉ khác đối tượng dựa dẫm và mức độ nguy hại của nó. Tôi thấy có một số biểu hiện cụ thể mà chúng ta tự nhận ra khi hướng nội. Thứ nhất đó là thấy tiện thì dựa vào người khác thay vì tự mình chuẩn bị, tự mình bỏ công sức. Ví như trường hợp một học viên toan tính lấy giấy sẵn có của người khác cho tiện, thay vì tự đi mua, và nhận ra đó là tâm ỷ lại kèm lười biếng bộc lộ ra. Nó cũng có thể biểu hiện ở điều thứ hai, đó là khi gặp ma nạn, khảo nghiệm tâm tính. Trông chờ được giúp đỡ ngay thay vì tự mình hướng nội tìm nguyên nhân. Điều thứ ba là ta chờ hoàn cảnh thuận lợi mới chịu tinh tấn học pháp, luyện công. Khi gặp khó thì ta thoái lui, đổ cho ngoại cảnh. Ỷ lại vào người khác để quyết định, để chịu trách nhiệm, để làm hộ phần việc lẽ ra mình phải tự làm. Điều thứ tư là nó có thể biểu hiện trong đời thường, như dựa dẫm cha mẹ, vợ chồng, hoặc môi trường tập thể để giải quyết vấn đề cá nhân, thiếu chủ động hay đùn đẩy. Nó nảy sinh tâm lý ngầm là chắc sẽ có người nào đó, điều gì đó lo cho mình, khiến bản thân buông lơi, không dốc hết tâm sức. Tâm ỷ lại tác động và ảnh hưởng rất lớn với người tu luyện là nó cản trở trực tiếp việc đề cao tâm tính thật sự của chính người tu luyện. Vì tâm tính chỉ đề cao qua việc tự mình trải qua khổ nạn, tự mình ngộ ra. Nhưng khi ta ỷ lại khiến quá trình tu trở thành hình thức, tu mà như không tu, dậm chân tại chỗ. Vì núp dưới vỏ tin tưởng, nó dễ khiến người tu chúng ta chủ quan, mất cảnh giác, không nhận ra đó vẫn là chấp trước cần vứt bỏ, có phải vậy không? Với người không tu luyện thì nó làm cho có sự hạn chế sự trưởng thành, năng lực tự lập. Họ dễ sinh oán trách khi không được như ý, đánh mất cơ hội rèn giũa bản thân qua khó khăn. Nhìn chung,
tâm ỷ lại nó sẽ làm suy yếu ý chí, nghị lực, tinh thần trách nhiệm và khả năng tự chủ của chính mình. Dù ở người tu hay người thường, nó đều khiến con người thụ động trước cuộc sống của chính mình. Tôi nhận thấy, chúng ta có thể thực hành để bỏ tâm ỷ lại bằng cách. Thứ nhất là hướng nội mỗi khi gặp vấn đề. Tôi phải tự hỏi, mình đang trông chờ điều gì từ bên ngoài? Thay vì tìm lý do hay chờ người khác xử lý hộ tôi cũng có thể thực hành bằng cách thứ hai, đó là ghi nhớ nguyên lý, không ai tu thay được chính mình. Tôi phải biến điều đó thành ý thức tự giác gánh vác phần trách nhiệm tu luyện của chính mình, kể cả khi khó, khi mệt. Điều thứ ba tôi có thể thực hành mỗi ngày là rèn tự lập từ những việc nhỏ hàng ngày. Tự chuẩn bị, tự giải quyết, không tiện đâu dựa đó. Vì tâm ỷ lại thường lộ ra đầu tiên ở những chi tiết vụn vặt nhất của cuộc sống đời thường. Điều thứ tư tôi có thể thực hành mỗi ngày là khi gặp khảo nghiệm hay ma nạn. Thay vì mong được giúp ngay, tôi phải chủ động học pháp, tĩnh tâm nhìn lại bản thân và coi đó là cơ hội đề cao chứ không phải điều cần né tránh. Điều thứ năm, tôi cho rằng cần phân biệt rõ giữa chính tín, tin vào pháp, nỗ lực đúng theo pháp và ỷ lại trá hình. Tức là dùng niềm tin làm cớ để thụ động. Đây là ranh giới tinh tế nhất, chúng ta cần thường xuyên tự kiểm mình mỗi ngày. Đối với người không tu luyện, tinh thần này vẫn áp dụng được. Ví như họ cần chủ động, tự chịu trách nhiệm với cuộc sống của mình, không trông chờ may rủi hay người khác quyết định thay. Khi tôi quá tự tin và học pháp, luyện công và phát chính niệm nhưng chưa hướng nội tốt cho bản thân. Nếu tôi vẫn còn chấp trước vào danh lợi tình thì đây là tôi vẫn đang ỷ lại vào việc tu luyện của mình. Khi điều này xảy ra, tôi cho rằng đây là một dạng ỷ lại, nhưng là ỷ lại vào hình thức. Tức là tôi làm ba việc, học pháp, luyện công, phát chính niệm là công cụ, không phải mục đích. Mục đích thật sự là qua đó mà tu bỏ tâm chấp trước, đề cao tâm tính. Nếu tôi làm đủ ba việc mà lại nghĩ, dù không nói ra rằng làm vậy là đủ, tự khắc sẽ được đề cao, thì đây chính là ỷ lại. Điều này nói rằng tôi đang ỷ lại vào hình thức bên ngoài để thay thế cho phần việc bên trong mà chỉ bản thân mới tự làm được. Giống như đi học mà chỉ chép bài, không thật sự tiêu hóa kiến thức, rồi mong thi đỗ. Có phải vậy không? Sư phụ chúng ta có giảng ý này rất rõ trong chuyển Pháp Luân, tôi nói đại ý là tu luyện là quá trình liên tục tống khứ tâm chấp trước. Nếu không thực sự động đến chấp trước như danh, lợi, tình thì luyện công, học Pháp, phát chính niệm chỉ dừng ở bề mặt. Phần công có thể tăng chậm hoặc không tăng công, vì tâm tính cao bao nhiêu công cao bấy nhiêu chứ không phải làm nhiều bao nhiêu công cao bấy nhiêu. Có phải vậy không? Khi tôi tự tin quá mức trong tu luyện thường không phải là tự tin thật, mà đó là tâm tự mãn. Tức là tôi cho rằng mình đã làm đủ, đã ổn hoặc nó là tâm hiển thị. Thấy mình chăm chỉ làm ba việc nên yên tâm, thậm chí có chút tự hào. Chính cái tâm này mới là thứ che mất khả năng hướng nội của tôi. Vì hướng nội đòi hỏi phải nhìn thấy cái xấu, cái chưa tốt của chính mình, mà tâm tự mãn lại có xu hướng nhìn đâu cũng thấy mình ổn, mình đang tu tốt. Tôi cho rằng, tâm ỷ lại nó dựa vào hình thức thay vì thực chất và tâm tự mãn, không thấy cần phải tự soi rọi mình thường đi cùng với nhau. Nó nuôi dưỡng lẫn nhau. Khi ta càng ỷ lại vào hình thức càng dễ tự mãn càng khó hướng nội, càng khó hướng nội thì ta càng có xu hướng bám vào hình thức để cảm thấy an tâm. Vậy nên, theo tôi cần nhìn nhận cho đúng là thứ nhất là làm tốt ba việc, học pháp, luyện công, phát chính niệm là điều kiện cần, không phải điều kiện đủ. Điều này sẽ tạo ra môi trường và năng lượng tốt để tôi tu, nhưng bản thân việc làm đủ động tác không tự động xóa bỏ chấp trước danh lợi tình. Thứ hai, tôi cần nhìn nhận đúng về danh lợi tình chỉ thực sự được buông khi tôi đối diện trực tiếp với chúng trong đời sống hàng ngày. Tức là khi bị động chạm, bị chê bai, bị thiệt hại, bị tổn thương tình cảm mà vẫn hướng nội tìm ở bản thân thay vì đổ lỗi hoàn cảnh hoặc người khác. Có thể nói, nếu việc tôi tự nhận ra mình chưa hướng nội tốt ngay lúc này, đó thực chất đã là một bước hướng nội rồi, không phải tôi đang thất bại hoàn toàn. Vấn đề là duy trì sự tỉnh táo này thường xuyên, chứ không chỉ khi ngồi lại suy ngẫm đơn giản về nó.
Tôi cho rằng tâm ỷ lại là một loại trong phạm trù chấp trước. Chấp trước như danh, lợi, tình, tật đố, tranh đấu, hiển thị, tự mãn, an vật, ỷ lại vân vân. Đều là cùng một gốc, nó là cái tôi tự ngã muốn được thoải mái, được lợi, được yên ổn theo ý mình. Thay vì thuận theo pháp mà buông bỏ. Về bản chất, tâm ỷ lại cũng vận hành y hệt các chấp trước khác. Nó là phản ứng bản năng của tự ngã nhằm tránh khổ, tránh phải tự mình gánh vác. Giả sử, nếu tôi hình dung chấp trước như một cái cây, thì chấp trước là cả bộ rễ, bao gồm rất nhiều loại tâm khác nhau như tâm tranh đấu, tâm tật đố, tâm hiển thị, tâm sắc dục, tâm oán hận, tâm tự mãn, tâm an vật, tâm ỷ lại. Nhưng tâm ỷ lại là một nhánh rễ cụ thể. Nó có đặc trưng riêng của nó là hướng ra bên ngoài để tìm chỗ dựa, thay vì tự mình đối diện và giải quyết. Đây là điểm phân biệt nó với các chấp trước khác. Ví dụ, tâm tật đố hướng vào so sánh với người khác, tâm hiển thị hướng vào thể hiện bản thân và tâm ỷ lại hướng vào né tránh trách nhiệm tự thân, tìm ai hoặc cái gì đó gánh hộ chính mình. Điểm đặc biệt nguy hiểm của tâm ỷ lại, như đã nói, là nó thường không đứng một mình mà đóng vai trò như một lớp vỏ bọc cho các chấp trước khác trú ẩn bên trong. Vì khi ỷ lại, tôi sẽ ngừng tự soi rọi mình, mà chấp trước danh lợi tình lại thường chỉ lộ ra khi bị soi rọi nó. Nói cách khác, các chấp trước khác là nội dung cần vứt bỏ, còn tâm ỷ lại giống như một cái khóa ngăn tôi tiếp cận được nội dung đó để mà vứt bỏ. Có phải vậy không? Vì tâm ỷ lại hay núp dưới vỏ tin tưởng, yên tâm, đã làm đủ. Nên cách khắc phục không thể chỉ là gắng sức làm nhiều hơn, mà cần tinh tế trong nhận biết. Theo tôi sẽ khắc phục bằng cách: thứ nhất, đó là phân biệt tính thật và ỷ lại trá hình bằng chữ tín. Tôi phải tự hỏi, khi mình nói tin sư phụ sẽ lo, đó là tin để rồi mình vẫn nỗ lực hết sức trong phạm vi của mình, hay là tin để mình được phép buông lơi? Chính tín luôn đi cùng với tận lực, nhưng khi ỷ lại thì dùng chữ tín để hợp lý hóa việc không tận lực. Tôi cũng phải khắc phục tâm ỷ lại bằng cách không chỉ hướng nội sau sự việc, mà tập hướng nội ngay lúc làm việc. Ỷ lại tinh vi nhất là loại không đợi có xung đột mới lộ ra. Nó nằm ngay trong tâm thái làm cho xong bổn phận. Vì vậy tôi cần tự vấn ngay trong lúc học pháp, luyện công và phát chính niệm, chứ không chỉ tổng kết sau. Lúc này tâm mình có thực sự động vào chấp trước nào không, hay chỉ đang lướt qua động tác? Tôi cũng phải khắc phục bằng cách thứ ba, đó là lấy sự việc cụ thể làm gương soi, không tu bằng khái niệm chung chung. Vì tâm ỷ lại rất giỏi ẩn trong những phát biểu trừu tượng. Ví như câu nói, tôi cần buông bỏ danh lợi tình. Nó khó ẩn hơn khi bạn gắn vào một tình huống cụ thể vừa xảy ra. Hôm qua khi bị đồng nghiệp hay đồng tu góp ý, phản ứng đầu tiên của tôi là gì? Tôi có đổ lỗi, có mong người khác hiểu cho mình, hay tôi thật sự nhìn vào tâm mình? Càng cụ thể, càng khó trốn. Tôi cũng có thể khắc phục bằng cách thứ tư, đó là cảnh giác với chính cảm giác yên tâm, ổn định của chính mình. Cảm giác tôi đang tu tốt, đã ổn đôi khi lại chính là dấu hiệu của ỷ lại, tự mãn đang che mắt, chứ không phải bằng chứng của tiến bộ thật. Người tu tinh tấn thật sự thường có xu hướng thấy mình còn nhiều điều cần tu hơn là thấy mình đã ổn. Đây không phải để tự ti, mà vì càng đề cao, tầm nhìn càng mở rộng, càng thấy được nhiều tầng chấp trước vi tế hơn trước đây không thấy. Bạn có nghĩ vậy không? Từ tầng thứ nông cạn, có hạn ở hiện tại của mình, như tôi đã nói ở trên. Sau đây tôi chia sẻ một tình huống cụ thể về tâm ỷ lại của chính mình. Chủ đề của chia sẻ này là tôi đã cầu sư phụ cho người khác trả nợ tôi, và nợ vẫn chưa ai trả. Có những đêm, tôi nhắm mắt lại và không cầu xin sự bình an. Tôi cầu xin người ta trả nợ cho tôi. Tôi tự gọi đó là niềm tin. Nhưng nó không phải. Tôi là một người tu luyện, ít nhất tôi đã tự nhận mình như vậy trong nhiều năm. Nhưng có một đêm, tôi nằm xuống, chắp tay, và nhận ra mình không đang tu, tôi đang mặc cả. Nếu bạn từng thấy mình cầu nguyện nhiều hơn là hành động, nếu bạn từng đổ lỗi cho hoàn cảnh nhiều hơn là nhìn lại chính mình,
thì câu chuyện này là của bạn, không chỉ là của riêng tôi. Tháng đó, tiền trong túi tôi mỏng đến mức tôi bắt đầu đếm từng đồng trước khi tiêu. Không phải vì tôi nghèo bẩm sinh, mà vì có người đang nợ tôi một khoản không nhỏ. Người đó từng hứa, từng nói yên tâm đi, tháng sau tôi trả. Rồi tháng sau thành tháng sau nữa, thành im lặng. Tôi nhớ rõ cái cảm giác ngồi trước bảng chi tiêu, tay cầm cây bút, gạch đi gạch lại những khoản cần chi mà không đủ. Cảm giác đó không ồn ào, nó âm ỉ, nó len vào từng bữa cơm, từng lần tôi nhìn giá một món đồ rồi lặng lẽ đặt xuống. Và rồi, mỗi tối, tôi có một thói quen. Tôi ngồi xuống, chắp tay, và trong đầu vang lên một câu, gần như thuộc lòng. Xin sư phụ cho người thiếu nợ trả cho con món họ đã nợ con. Buổi sáng thức dậy, câu đó lại lặp lại, có khi còn dài hơn. Tôi cầu cho có thêm những khoản tiền khác bù vào chỗ thiếu, tôi cầu cho cuộc sống dễ thở hơn. Tôi không thấy gì sai ở việc đó. Suốt một thời gian dài, tôi tin đó là đức tin của một người tu luyện. Tin vào sự an bài, tin vào sư phụ sẽ lo cho đệ tử của mình. Nhưng có một đêm, ngay giữa lúc đang lẩm nhẩm câu cầu quen thuộc đó, tôi bỗng khựng lại. Tôi tự hỏi, mình vừa cầu nguyện hay mình vừa ra lệnh đây? Tôi ngồi đó, trong bóng tối, và không dám nói tiếp câu cầu nguyện quen thuộc của mình nữa. Vì lần đầu tiên, tôi nghe rõ chính giọng nói của mình, và nó không giống một người đang tu tâm. Nó giống một đứa trẻ đang giận dỗi, đòi người lớn giải quyết hộ chuyện của riêng mình. Câu hỏi đầu tiên tôi tự đặt ra cho mình, thật tàn nhẫn là: tôi đang cầu pháp, hay tôi đang dùng pháp để đòi tiền nợ của mình đây? Tôi nhận ra, cái tôi gọi là niềm tin của mình, hóa ra chỉ là một hình thức trốn tránh. Tôi không muốn tự mình đối diện với người nợ tôi. Tôi không muốn tự mình tìm cách xoay sở. Tôi muốn có một ai đó, ở một tầng cao hơn, ra tay làm thay tôi phần việc khó nhất, phần đối diện. Rồi tôi nghĩ, nếu người ta trả nợ cho tôi ngay ngày mai, liệu tôi có còn tu không? Hay tôi sẽ coi đó là bằng chứng để tiếp tục cầu xin những thứ khác cho riêng mình? Câu trả lời làm tôi lạnh người. Tôi biết, nếu điều đó xảy ra, tôi sẽ không dừng lại, tôi sẽ cầu tiếp. Một khoản nợ được giải quyết sẽ chỉ mở đường cho một danh sách mong cầu dài hơn. Nào là sức khỏe, nào là công việc, nào là sự công nhận, sự bình yên theo đúng ý tôi muốn. Tôi nhận ra rằng tôi không đang tu bỏ tâm chấp trước vào tiền bạc. Tôi đang tìm một con đường vòng để giữ nó lại, chỉ là gói trong một lớp vỏ có vẻ thanh cao hơn. Tôi nghĩ tự hỏi mình tiếp theo là, tôi có đang oán người thiếu nợ tôi không? Có, tôi oán. Mỗi lần cầu, thực ra không phải tôi đang hướng lên trên. Tôi đang hướng ra ngoài, chỉ thẳng vào người kia, mong họ bị thúc ép phải trả nợ cho tôi. Tôi chưa từng một lần tự hỏi rằng, tại sao chuyện này lại đến với tôi? Tôi thiếu điều gì trong tâm tính mà phải trải qua bài học này? Và đây có phải là khảo nghiệm tâm tính của tôi không? Tôi tự hỏi mình một câu, và câu đó ở lại trong đầu tôi rất lâu. Nếu sư phụ thật sự thương tôi, thì món quà lớn nhất người có thể cho tôi lúc này là gì? Là tiền bạc trở về đúng hạn, hay là con mắt để tôi nhìn thấy tâm mình đang chấp trước vào đâu? Tôi tự trả lời, dù không muốn, đó chính là con mắt kia. Và lần này tôi không né được nữa, vậy tại sao tôi vẫn cứ tiếp tục cầu tiền, thay vì cầu con mắt đó? Bởi vì cầu tiền thì dễ, cầu tiền không đòi tôi phải thay đổi gì cả. Tôi chỉ cần chờ, chỉ cần ngồi yên, chỉ cần lặp lại câu nói mỗi buổi tối. Và mọi trách nhiệm được đẩy hết ra ngoài, đẩy lên một đấng nào đó, đẩy sang người thiếu nợ tôi. Còn cầu cho tâm mình sáng ra, thì đâu? Vì nó buộc tôi phải nhìn thẳng vào phần ích kỷ, phần yếu đuối, phần đổ lỗi trong chính mình. Không ai muốn tự tay lột phần đó ra ánh sáng. Có phải vậy không? Đêm đó tôi hiểu ra một điều, chân thật đến mức khó chịu. Tôi không thiếu tiền nhiều bằng tôi thiếu can đảm để tự tu. Món nợ ngoài kia vẫn chưa ai trả. Cho đến tận lúc tôi viết những dòng này. Nhưng món nợ tôi nợ chính mình, nợ sự chân thành,
Nợ sự tự chịu trách nhiệm thì tôi bắt đầu trả, ngay từ đêm hôm đó. Sau đêm đó, tôi bắt đầu để ý những người xung quanh mình, không chỉ trong tu luyện, mà trong đời thường. Tôi thấy một người bạn, mỗi lần công việc trục trặc, lại nói: thôi kệ, trời sinh voi sinh cỏ. Tôi từng nghĩ đó là lạc quan. Giờ tôi nhận ra, đôi khi đó chỉ là một cách khác của việc không muốn tự mình xắn tay giải quyết vấn đề của chính mình. Tôi cũng thấy một người họ hàng. Cứ mỗi lần gặp khó, lại gọi điện cho người này người kia nhờ vả, thay vì ngồi xuống tự lên kế hoạch cho chính mình. Không phải vì họ không có khả năng, mà vì dựa vào người khác luôn dễ chịu hơn tự mình chịu trách nhiệm. Và tôi nhận ra, cái tâm ỷ lại đó không phải chuyện riêng của người tu luyện, không phải chuyện riêng của tôi. Nó là thứ nằm sẵn trong bản năng của bất kỳ ai từng mệt mỏi, từng muốn có một bờ vai để dựa vào thay vì tự mình đứng vững. Khác biệt duy nhất, có lẽ, là người thường ỷ lại vào người khác, vào may mắn, vào hoàn cảnh. Còn tôi đã từng ỷ lại vào chính niềm tin thiêng liêng nhất của mình, biến nó thành một cái cớ để không phải tự đối diện với chính mình. Đó là điều làm tôi sợ nhất khi nhìn lại, khi tôi thực sự hướng nội. Không phải vì món nợ, mà vì tôi đã gần như dùng chính đức tin của mình để trốn tránh. Mà không hề hay biết. Bây giờ, mỗi tối, tôi vẫn ngồi xuống. Vẫn chắp tay, nhưng câu tôi nói đã khác. Tôi không còn cầu người ta trả nợ cho tôi nữa. Tôi cầu cho mình đủ sáng suốt để nhìn ra tâm mình đang bám vào đâu, hôm nay đã hướng nội được chỗ nào, còn né tránh chỗ nào. Món nợ ngoài kia, vẫn ở đó, chưa ai trả. Nhưng tôi không còn ngồi đếm ngày chờ nó nữa. Có một buổi tối, tôi cầm lại cuốn sổ ghi nợ cũ, cái tôi từng nhìn nó với sự cay đắng. Tôi lật ra, nhìn con số quen thuộc đó, và lần đầu tiên, tôi không thấy giận nữa. Tôi chỉ thấy đó là một bài học, đứng yên ở đó, chờ tôi đủ tỉnh để đọc nó cho đúng. Tôi từng nghĩ tu luyện là học cách để được ban cho nhiều hơn. Bây giờ tôi hiểu, tu luyện là học cách không cần được ban cho gì cả, mà vẫn bình yên. Có phải vậy không? Nếu đêm nay, khi nhắm mắt lại, bạn cũng đang thầm cầu xin một điều gì đó bên ngoài chính mình, bạn hãy thử hỏi lại, chỉ một lần thôi rằng, mình đang cầu nguyện, hay mình đang trốn tránh? Nếu câu chuyện này chạm vào bạn dù chỉ một chút, bạn vui lòng để lại một dòng bên dưới ở phần bình luận. Có thể chính bạn cũng đang mang một món nợ chưa ai trả, không phải bằng tiền, mà bằng sự chân thành với chính mình. Cảm ơn bạn đã xem video này. Hẹn gặp bạn trong các video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.